Này thiện hiện, địa giới chẳng hòa hợp, tức là địa giới chẳng hệ thuộc nhau, địa giới chẳng hệ thuộc nhau, tức là địa giới vô sanh, địa giới vô sanh, tức là địa giới vô diệt, địa giới vô diệt, tức là địa giới chẳng hòa hợp thủy hỏa phong không thức giới chẳng hòa hợp tức là thủy hỏa phong không thức giới chẳng hệ thuộc nhau thủy hỏa phong không thức giới chẳng hệ thuộc nhau tức là thủy hỏa phong không thức giới vô sanh thủy hỏa phong không thức giới vô sanh tức là thủy hỏa phong không thức giới vô diệt thủy hỏa phong không thức giới vô diệt tức là thủy hỏa phong không thức giới chẳng hòa hợp này thiện hiện vô minh chẳng hòa hợp, tức là vô minh chẳng hệ thuộc nhau. Vô minh chẳng hệ thuộc nhau, tức là vô minh vô sanh. Vô minh vô sanh, tức là vô minh vô diệt. Vô minh vô diệt, tức là vô minh chẳng hòa hợp. Hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc, thọ, ái, thủ, hữu, sanh, lão tử, sầu, than khổ, yêu não, chẳng hòa hợp, tức là hành cho đến lão tử, sầu, than khổ, yêu não, chẳng hệ thuộc nhau hành cho đến lão tử sầu than khổ yêu não chẳng hệ thuộc nhau tức là hành cho đến lão tử sầu than khổ yêu não vô sanh hành cho đến lão tử sầu than khổ yêu não vô sanh tức là hành cho đến lão tử sầu than khổ yêu não vô diệt hành cho đến lão tử sầu than khổ yêu não vô diệt tức là hành cho đến lão tử sầu than khổ yêu não chẳng hòa hợp này thiện hiện bố thí ba la mật đa chẳng hòa hợp tức là bố thí ba la mật đa chẳng hệ thuộc nhau, bố thí ba la mật đa chẳng hệ thuộc nhau, tức là bố thí ba la mật đa vô sanh, bố thí ba la mật đa vô sanh, tức là bố thí ba la mật đa vô diệt, bố thí ba la mật đa vô diệt, tức là bố thí ba la mật đa chẳng hòa hợp tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa chẳng hòa hợp tức là tịnh giới cho đến bát nhã ba la mật đa chẳng hệ thuộc nhau tịnh giới cho đến bát nhã ba la mật đa chẳng hệ thuộc nhau tức là tịnh giới cho đến bát nhã ba la mật đa vô sanh tịnh giới cho đến bát nhã ba la mật đa vô sanh tức là tịnh giới cho đến bát nhã ba la mật đa vô diệt tịnh giới cho đến bát nhã ba la mật đa vô diệt tức là tịnh giới cho đến bát nhã, nhã ba la mật đa chẳng hòa hợp